đội tuyển Việt Nam và ông ấn tượng nhất là cầu thủ nào thuộc của đội tuyển Việt Nam? Xin cảm ơn. Hello everyone. So first of all, we are really happy and excited to be here, and it's a big honor not only to visit the country, also to play against the national team tomorrow. Of course, we watched a couple of games and we are tracking the results that they had, especially in the last few games, and we know that they are a good team. They have many players. I hope you have a bit of understanding, and it's very hard for us to pronounce the names because very similar names in many terms. But we are looking forward for the game, and we know that it's going to be a tough game against a tough opponent. Trước tiên thì tôi muốn bày tỏ cái sự vui mừng khi mà có thể đến Việt Nam và có mặt tại đây, và ngày mai chúng tôi sẽ được đấu đội tuyển quốc gia Việt Nam. Và chúng tôi cũng đã theo dõi một số các trận đấu trước đây của đội tuyển Việt Nam, cũng đã theo dõi các kết quả của trận đấu đấy. Và tôi có thể thấy được rằng là đội tuyển Việt Nam là một đội rất là tốt. Khá là khó cho tôi khi có thể gọi tên một cầu thủ nào. Tuy nhiên thì tôi biết rằng là trận đấu ngày mai sẽ không phải là trận đấu dễ dàng, và tôi rất trông chờ trận đấu này. Đội trưởng của Dortmund là cái trận đấu với đội tuyển Việt Nam ngày mai thì có ý nghĩa như thế nào đối với cả đội tuyển của ông trong chuyến du đấu châu Á? Và xin ông có thể cho biết là trong trận ngày mai thì là những cái cầu thủ nổi bật của Dortmund có ra sân không? Đặc biệt là cái cầu thủ Mats. Xin cảm ơn. So, as we said before, we left Dortmund. We are not only here to meet the countries and also to meet the people in Asia, to have a good connection with our fans. It's also to have good games. So there is also an ambition to win all the games. And we had 2 games in Asia so far, and both of them have been very successful for us. But we know that tomorrow it's going to be a tough game. We know that, for example, the German national team, they lost against Japan a couple of days ago, and we knew that Vietnam was drawing at 1-1, I think 6 months ago. So it's going to be a tough game for us, and we are really looking forward to it. Of course, we're going to use our fit key players. As I mentioned, Mats is one of our key players, Emre Can is one of our key players, and if you see Salivacha, we have many key players with us. But unfortunately, Marco Reus is not able to play. That's the reason why he's not at the World Cup. And he's with us, and he's with the team, but he's not, unfortunately not able to play at the moment. Chúng tôi đến với cả không chỉ là trận đấu mà chúng tôi còn đến thăm đất nước. Chúng tôi muốn gặp những con người ở đây, và chúng tôi muốn có cái sự kết nối với cả những người hâm mộ. Như các bạn đã biết thì chúng tôi có 2 trận đấu trước với cả các câu lạc bộ, các đội tuyển tại Đông Nam Á. Tuy nhiên thì tôi biết rằng là cái trận đấu ngày mai nó sẽ là một trận đấu không dễ dàng đâu, sẽ là một trận đấu khó, bởi vì là như các bạn biết thì là đội tuyển Đức vừa mới thua đội tuyển Nhật Bản. Và đối với cả đối với câu hỏi thứ 2 thì ông khẳng định là ông sẽ dùng những cầu thủ chủ chốt của câu lạc bộ. Tuy nhiên thì rất tiếc là cầu thủ Marco sẽ không có đủ khả năng có thể chơi và thi đấu trong trận đấu ngày mai, và đấy cũng là lý do mà anh ấy không thể sử dụng World Cup. Tôi xin hỏi huấn luyện viên của Dortmund một câu là ngay từ đầu có chia sẻ là ông đã tìm hiểu về Việt Nam, về đội tuyển Việt Nam, và cảm giác trận đấu ngày mai sẽ không dễ dàng. Vậy thì ông ấn tượng cái trận đấu nào? Ông có thể chia sẻ cụ thể cái trận đấu nào ông đã tìm hiểu đội tuyển Việt Nam và đánh giá thế nào? Vì là bóng đá Việt Nam đang hướng đến World Cup, thì ông có nghĩ đến cái thời điểm bóng đá Việt Nam có thể dự World Cup không? Xin cảm ơn.
understood. The head coach of the national team is also the head coach of the under-22 and of the under-23s. And so I think there is not only a development in the first team, it's also about the academy football to develop young players having an impact for the national team. And you can see it growing. As I said, it was like a very tough group stage for the World Cup. And now if you see the recent games, I think they beat Singapore, Indonesia and Malaysia in the last couple of months. I think they're going to start the competition by the end of December, and I think they're going to use that game tomorrow to prepare themselves. As we saw, they found their formation and now playing like with three at the back, and they feel very comfortable. And as I mentioned, the recent games they played really well and had some good results. So we expect them tomorrow that they're going to put their best team to have a good test before they start the next competition. And so we are really honored and delighted that we are part of this game tomorrow. Theo như tôi được biết thì huấn luyện viên trưởng của đội tuyển quốc gia Việt Nam cũng đã từng là huấn luyện viên trưởng của đội tuyển U22, U23, và cái điều đấy chúng tôi có thể thấy được là các bạn không chỉ tập trung vào phát triển đội tuyển lớn mà các bạn còn tập trung vào phát triển đội tuyển trẻ. Tôi biết rằng là các bạn sẽ có một cái giải đấu vào cuối tháng 12 sắp tới, và tôi cũng đã xem những cái trận đấu trước đây của các bạn, đó là và qua đó tôi thể thấy được rằng là các cầu thủ họ thi đấu tự tin, họ thi đấu rất tốt và có gặt hái được những cái kết quả rất là tốt. Và tôi tin rằng là cái trận đấu ngày mai thì câu lạc bộ của tôi sẽ là một cái bài thử nghiệm tốt cho đội tuyển của các bạn trước khi bắt đầu giải đấu sắp tới. Cái gì chúng ta còn câu hỏi khác? Chúng ta chỉ còn một câu hỏi. Em có một câu hỏi cho cầu thủ ạ. Bạn đã có gần một ngày trải nghiệm ở Việt Nam thì bạn có cảm nhận như thế nào về con người đất nước và một cái thức uống ví dụ như là cà phê mà bạn đã thưởng thức chiều ngày hôm nay ạ? Xin cảm ơn. Yes, you asked the right guy for that question. We just spent like 1.5 to 2 hours outside. I had a coffee. I liked it a lot. It's maybe a little bit sweeter than the coffee I'm used to, but I liked it. I like to pronounce it right with the fa, the soup, fa, almost. I like that. Of course, when there's some time left, maybe tomorrow, today will be closed, but maybe tomorrow I will walk around, just enjoy the city a little more, to see the people, the culture. I like that a lot when I'm in different countries and cities. So far, it was not a lot of time to experience Vietnam, but I liked it. Đối với cả cà phê thì tôi rất là thích, tuy rằng là nó có một chút ngọt hơn so với những loại cà phê mà tôi thường thử, nhưng mà tôi khá là thích nó, và tôi cũng thích món phở của Việt Nam nữa. Ngày hôm nay thì có lẽ là cũng khá muộn, nhưng mà ngày mai thì tôi sẽ dành nhiều thời gian hơn để có thể trải nghiệm nhiều hơn về con người, về những một số cái điều mới ở Việt Nam. Và tuy là